Tôi yêu cậu thiếu niên tật nguyền mà mình mất 10 năm để chinh phục trong trò chơi. Cậu ấy tên là Trình Dương. Dùng điểm tích lũy từ trò chơi, tôi đổi cho cậu ấy một cơ thể khỏe mạnh. Nhưng khi Trình Dương tung hoành khắp nơi, trở thành ngôi sao mới của thương giới, cậu ấy lại bắt đầu chê bai tôi. Hệ thống, tôi muốn rời khỏi thế giới này. Nhưng điểm của bạn không đủ rồi. Chỉ có thể đổi sang nhiệm vụ chinh phục mới thôi. Tôi là một người chơi nhiệm vụ, còn Trình Dương là mục tiêu của tôi. Lần đầu gặp cậu ấy, tôi đã suýt muốn bỏ nhiệm vụ này luôn. Vì cậu ấy u ám, cố chấp, cương quyết đẩy mọi người ra xa. Tôi thương cậu ấy, muốn gần gũi cậu ấy, nên cố tình tiếp cận, kiên nhẫn lấy lòng. Tôi ở bên cậu ấy 10 năm, cuối cùng cũng mở được trái tim cậu ấy, khiến tôi trở thành người không thể thiếu. Nhưng 10 năm ấy cũng khiến tôi thương cậu ấy thật lòng. Nên khi hệ thống chúc mừng tôi hoàn thành nhiệm vụ, tôi lại ngớ ngẩn không chọn rời đi ngay lập tức. Lúc ấy, Trình Dương vẫn là một cậu trai nhạy cảm, mong manh. Cậu ấy vụng về tự tay làm cho tôi một chiếc nhẫn. Mặt đỏ bừng đeo nó vào tay tôi. Cậu ấy bảo ước mơ lớn nhất của mình là được cùng Trịnh Hợp Hoan đầu bạc răng long. Nhưng tôi biết, ước mơ thật sự của cậu ấy là được đứng lên lần nữa. Tôi dùng điểm hoàn thành nhiệm vụ, đổi từ hệ thống một cơ thể khỏe mạnh hoàn hảo. Tôi vẫn nhớ như in. Sáng hôm đó, Trình Dương ôm tôi khóc mãi không ngừng. Cậu ấy bảo đây là phép màu thứ 2 trời ban cho mình. Còn tôi là phép màu đầu tiên. Chẳng bao lâu, Trình Dương bắt đầu bộc lộ tài năng và cái đầu kinh doanh siêu phàm. Cơ thể khỏe mạnh giúp cậu ấy tỏa sáng rực rỡ. Tôi chẳng nhớ nổi cậu ấy thay đổi từ khi nào. Chỉ nhớ một sáng nọ, tôi ngửi thấy mùi nước hoa trên người cậu ấy. Tôi bình tĩnh hỏi một câu. Mặt cậu ấy đã đầy vẻ khó chịu, bảo tôi đừng làm ầm nên vô lý. Hôm đó, trước cửa phòng bar ở hội quán sang trọng, nghe tiếng nói quen thuộc vọng ra. Lòng tôi chẳng biết tả thế nào. Trình Dương nghiêng đầu, để một cô nàng xinh đẹp đốt thuốc cho cậu ấy. Khoảng cách siêu gần, không khí mập mờ. Trong phòng bao, ly rượu chạm nhau lan keng. Mọi người tán gẫu rôm rả. Anh Trình năm nay 28 rồi nhỉ? Bao giờ cưới chị dâu vậy? Nhất định phải mời tụi tôi uống rượu mừng nha. Chẳng biết ai buột miệng nói câu đó. Cả phòng bao lập tức im phăng phắc. Tôi ngồi xe lăn hơn chục năm. Mẹ tôi còn bỏ rơi tôi. Là Trịnh Hợp Hoan cứu tôi. Tôi biết ơn cô ấy, cũng thích cô ấy. Nhưng nói thật, giờ cô ấy chẳng xứng với tôi nữa. Cứ nhìn thấy cô ấy là tôi lại nhớ mấy ngày ngồi xe lăn. Thấy ghê ghê sao ấy. Nghe xong, tôi hít sâu một hơi. Chẳng còn do dự nữa. Giơ tay đẩy cửa phòng bao. Cô nàng bên cạnh cậu ấy vội đứng phát dậy, chạy biến ra ngoài. Cô đến đây làm gì? Hừ, Trình Dương, chia tay đi. Đừng diễn. Không diễn, cũng chẳng điên. Mấy năm qua, thấy cậu vươn lên từng ngày. Tôi mừng cho cậu. Nhưng tôi có hạn. Chẳng thể đi xa hơn với cậu được nữa. Ồ, cô giận rồi hả? Cô biết mà. Tôi chỉ nói vậy thôi. Cô ở bên tôi 10 năm. Tôi không bỏ rơi cô đâu. Thôi, tôi còn chuyện với mấy người này. Cô về trước đi. Trước mai tôi sẽ lo xong căn hộ. Nói xong, tôi chẳng để ý họ nữa. Quay người bước ra ngoài. Anh Trình không đuổi theo chị dâu hả? Đi thật thì đuổi làm gì? Cô ấy chỉ nói vậy thôi. Cô ấy đi đâu được chứ? Hừ, chẳng qua muốn tôi quan tâm hơn chút. Giờ tôi đâu rảnh mà súng nước dỗ cô ấy. Giữa mùa thu sâu lắng, tôi đứng ngoài tòa nhà, cảm nhận cơn gió lạnh tạt vào mặt. Lòng lại tỉnh táo lạ thường. Hệ thống, tôi muốn về nhà. Ký chủ, qua kiểm tra. Điểm của bạn không đủ mở cổng không gian. Tôi ngẩn ra, nhỉ. Điểm của tôi hết sạch rồi. 6 năm trước đã đổi phép màu cho Trình Dương. Xài hết không chừa chút nào. Căn hộ 400 mét vuông lạnh lẽo trống trải. Tôi thu dọn hành lý.
Tính toán điểm để về, cơ thể khỏe mạnh tôi đổi trước đây, có đổi lại cho hệ thống được không? Dùng rồi cũng được. Tính giá rẻ chút cũng ổn, qua tính toán, cơ thể tương tự. 6 năm hao mòn quá nhiều. Hút thuốc, rượu chè, thức khuya, lăng nhăng. Giờ giá trị thu hồi chỉ còn nửa giá ban đầu. Lăng nhăng. Từ này đâm vào tim đau thật. Loại người như vậy, thật chẳng đáng để tôi lưu luyến chút nào. Điểm đổi ra. Đủ rồi khỏi thế giới này không? Không đủ đâu nha. Ký chủ, nhưng có thể đổi cho bạn một danh phận mới. Tôi xin cho bạn một mục tiêu chinh phục mới được mà. Bắt đầu lại từ đầu nhé. Bắt đầu lại từ đầu hả? Cũng được. Vậy trước tiên đổi lại cơ thể khỏe mạnh kia đi. Khi tôi lên máy bay rời khỏi cảng thành, Trình Dương say bí tỉ được Phương Hà đưa về căn hộ. Hệ thống kết nối camera trong nhà, cho tôi thấy rõ bộ dạng Trình Dương lúc này. Hợp hoan. Không ai đáp lại. Cậu ấy gắng gượng ngồi dậy. Diễn kịch cũng ra trò. Cậu ấy xa chán. Mày hơi nhíu lại. Đầu đau vì say làm cậu ấy bứt rứt. Trình Dương đứng lên, chậm rãi bước ra phòng khách, mở tủ lạnh, lấy một chai nước mát. Vừa mới vặn nắp chai, cậu ấy bất ngờ ngã nhào xuống sàn. Trình Dương tỉnh rượu hẳn, cũng ngơ ngác luôn. Chân tôi. Cậu ấy hoảng loạn nắm chặt chân mình. Nhưng dù cố gắng thế nào, vẫn chẳng cảm thấy chút đau đớn nào. Cảm giác này quen quá đi. Dù sao hơn chục năm trước cũng trải qua thế này rồi. Trình Dương trên màn hình giám sát mất kiểm soát hoàn toàn. Gào thét bất lực, tắt đi. Tôi không muốn xem nữa. Xuống máy bay, tôi chẳng thèm để ý mấy chục cuộc gọi nhỡ trên điện thoại. Theo chỉ dẫn của hệ thống trong đầu, tôi đi thẳng đến một cây cầu vượt. Một cô gái đang ngồi thụp xuống cầu khóc. Mục tiêu đã xuất hiện. Ký chủ hãy chuẩn bị sẵn sàng. Khi ký chủ và mục tiêu cùng rơi vào trạng thái cận tử, hồn của hai bên sẽ hoán đổi. Hãy làm đúng theo hướng dẫn. Thế là tôi gọi cho Trình Dương, nói lời tạm biệt cuối cùng trong 10 năm thời gian của mình với cậu ấy. Rồi tôi vung tay ném điện thoại xuống nước. Sau đó, tôi cùng Nhiếp Tử nhảy xuống sông. Trong lúc cận tử, hệ thống hoán đổi cơ thể chúng tôi. Tôi nhìn cơ thể mình dùng hơn chục năm, chìm dần xuống đáy nước, rồi cố sức bơi ngược lên trên. Tôi được cứu sống trong thân phận một nữ sinh viên vừa ra trường đến Diệp Tử. Diệp Tử này, gia cảnh chẳng khá khẩm gì. Bố mê cờ bạc, mẹ mất sớm, em trai chẳng ra gì, còn bản thân thì tàn nát. Để trả nợ cờ bạc, bố cô ấy định bán cô vào hội quán làm gái tiếp rượu. Cô ấy không chịu, vất vả lắm mới trốn thoát. Nhưng bố cô lại dẫn cả đám người đến bắt lại. Hết đường chạy trốn, Diệp Tử quyết định kết thúc đời mình. Cũng nhờ vậy, tôi mới có cơ hội mượn cơ thể cô ấy, bắt đầu một nhiệm vụ mới. Tôi vừa được đội cứu hộ vớt lên bờ. Một gã béo lùn dẫn vài người xô đám đông vây quanh tôi. Đây là con gái tôi. Tôi đưa nó về nhà ngay đây. Hắn chẳng thèm để ý, túm tay kéo tôi đi, nhét tôi vào xe ven đường. Tôi chẳng phản kháng chút nào, cứ ngoan ngoãn lạ thường. Vì tôi vừa nhận được thông tin về mục tiêu chinh phục mới từ hệ thống. Lương Học Sinh đến ông trùm tập đoàn lương thực, tối nay sẽ xuất hiện ở hội quán Kim Lập. Đây là cơ hội duy nhất để tôi tiếp cận anh ta. Gã đàn ông lên xe, tát tôi một cái rõ kêu, con danh này, suýt làm hỏng chuyện của tao. Hừ, tao cho mày ăn sung mặc sướng, mày dám bỏ trốn hả? Tôi không chạy nữa. Tôi nghe lời bố, thế mới ngoan. Mày phải cảm ơn tao, đã cho mày một gương mặt xinh xắn. Xe rời khỏi cây cầu, hòa vào dòng xe cộ.
chạy thẳng về trung tâm thành phố. Tôi vừa đến hội quán Kim Lập, hang ổ tiêu tiền lớn nhất Cảng Thành. Đã bị bố đẩy mạnh một cái. Quản lý Vương, nhờ anh dạy dỗ con gái tôi nhé. Rồi quản lý Vương đặt tên tôi là Diệp Tử. Dẫn tôi ra hậu trường, thay đồ, học quy tắc, làm quen môi trường. Trang điểm vài đường, gương mặt vốn trong sáng bỗng thêm nét quyến rũ. Trông càng mê hoặc hơn. Trong lúc đó, tôi nghe được mục tiêu chinh phục Lương Hạc Sinh đang ở tầng 4. Khi tôi đang đọc nội quy nhân viên trong phòng nghỉ, hệ thống, Lương Hạc Sinh hiện đang ở toilet tầng 4. Đi ngay cầu thang thoát hiểm lên đó. Bảo vệ vừa rời đi rồi. Tôi lập tức hành động ngay. Tôi rửa tay xong, bước ra khỏi nhà vệ sinh. Đụng phải một người đàn ông từ phía đối diện. Xin lỗi. Anh ơi, đồ của anh rơi kìa, không lấy hả? Nói xong, tôi quay đầu bước đi, anh ta vội vàng đuổi theo. Tôi kích hoạt một đạo cụ chinh phục khó quên. Rồi quay người rời đi luôn. Năm 1987. Đếm ngược kết thúc. Cô tên gì? Diệp Tử. Quả nhiên, 3 ngày sau, Lương Hạc Sinh xe đến đón tôi, đưa đến một biệt thự siêu yên tĩnh. Tôi trở thành một trong những người phụ nữ của anh ta. Giới thượng lưu Cảng Thành xôn xao hết cả lên. Bảo rằng ông trùm nhà họ Lương dẫn một cô gái từ hội quán Kim Lập đi nuôi ở biệt thự ngoại ông. Hầu hết mọi người chẳng để tâm lắm, chỉ nghĩ là vui chơi nhất thời thôi. Cô ta ở bên Lương Hạc Sinh được 1 tháng, đã là giỏi lắm rồi. Nhưng họ thất vọng rồi. Tôi ở biệt thự ngoại ông của Lương Hạc Sinh tận 4 năm liền. Từ một trong số nhiều người phụ nữ của anh ta, trở thành người anh ta thích nhất. Rồi cuối cùng là người duy nhất bên anh ta. Ai cũng bảo, ông Lương lần này nghiêm túc thật rồi. Mỗi lần nghe vậy, tôi chỉ cười nhẹ, chẳng để tâm. Bộ lọc hệ thống hiển thị, tình cảm của Lương Hạc Sinh với tôi luôn dưới 50%. Nhìn Thanh tiến độ mãi không nhúc nhích, tôi cũng hơi sốt ruột trong lòng. Lại thêm 1 năm nữa. Cuối cùng, khi tình cảm của Lương Hạc Sinh đạt 60%, đột phá tôi mong đợi bấy lâu cũng đến. Lương Hạc Sinh lần đầu dẫn tôi chính thức gặp gia đình. Trên bàn ăn, tôi gặp em gái ruột của anh ta đến Lương Gia Vận. Lương Gia Vận là em sinh đôi của Lương Hạc Sinh. Cha mẹ họ mất sớm. 2 anh em cùng lớn lên, tình cảm rất sâu đậm. Năm 10 tuổi, anh em họ bị bắt cóc bất ngờ. Khi chạy trốn, để dành chút cơ hội sống, 2 người chạy theo 2 hướng khác nhau. Lương Gia Vận bị bắt lại, mất một cánh tay sau đó. Tính tình cô ấy càng ngày càng kỳ quái, thất thường khó đoán, nhưng Lương Hạc Sinh lại cực kỳ nuông chiều cô em này. Bất ngờ thay, tôi lại nghe tên Trình Dương từ miệng Lương Gia Vận. Hóa ra trong một buổi tiệc rượu, Lương Gia Vận gặp người đàn ông cùng cảnh tật nguyền như mình, nhưng vẫn giữ vị trí cao, điềm tĩnh tự nhiên đến Trình Dương, và bị cuốn hút sâu sắc. Cô ấy gạt bỏ hết tự tôn, bám theo cậu ấy, nhưng người ta chẳng thèm liếc mắt nhìn cô. Cuộc tái hợp với Trình Dương đến bất ngờ quá đi. Lương Hạc Sinh dẫn tôi đi dự một buổi tiệc tối, nhưng ai ngờ Trình Dương lại là người tổ chức. Tôi đứng chôn chân tại chỗ, nhìn Lương Hạc Sinh trò chuyện vui vẻ với Trình Dương. Định kiếm cớ chuồn đi, thì ánh mắt Trình Dương đã quét tới. Vị này là... Đây là bạn gái tôi, Diệp Tử. Chào anh Trình. Lâu nay nghe danh. Cô Diệp, cô rất giống vị hôn thê của tôi. Nhất là đôi mắt. Không khí bỗng chốc ngượng ngùng. Tôi thầm thấy buồn cười trong bụng. Khi Trịnh Hợp Hoan còn sống, cậu chẳng màng. Giờ cô ấy mất rồi lại giả vờ tình sâu nghĩa nặng. Đúng là trơ trẽn. May sao có mấy người đến cụng ly với Trình Dương. Lương Hạc Sinh nhân cơ hội kéo tôi rời đi. Sau này đừng xuất hiện trước mặt Trình Dương nữa. Hệ thống, cảnh báo ký chủ. Chỉ số tình cảm của Lương Hạc Sinh vượt ngưỡng 70%. Chúc mừng ký chủ, cố lên nhé. Quả nhiên, kích thích vừa đủ làm đàn ông bùng lên ý chí tranh đua. Ý chí ấy biến thành tình cảm luôn. Giữa buổi tiệc,
Lương Gia Vận chẳng biết đến từ lúc nào, lại lần nữa tỏ tình với Trình Dương. Cô nhảy xuống bơi một vòng đi về. Tôi cho cô một cơ hội. Trong tiếng kinh ngạc của mọi người, Lương Gia Vận dứt khoát nhảy xuống vùng nước sâu của bể bơi. Cô ấy thiếu một cánh tay, giữ thăng bằng khó lắm luôn. Nhìn cô ấy vùng vẫy chậm dần. Tôi nhảy xuống cứu cô ấy ngay. Sau chuyện này, chỉ số tình cảm của Lương Hạc Sinh vượt mốc 75%. Nhưng đến ngày thứ 3 anh ta đi công tác, tôi chỉ ra ngoài đánh gôn một lúc. Trên đường về đã bị người ta bắt cóc. Tôi bị nhốt vào một căn phòng tối om. Hệ thống, tôi có nguy hiểm tính mạng không? Qua kiểm tra, không có đâu. Vậy tôi yên tâm rồi. Chừng 5-6 tiếng nữa trôi qua, Lương Gia Vận cũng bị trói, ném vào đây. Tên bắt cóc lôi điện thoại ra, gọi video call. Chào ông Lương buổi chiều vui vẻ nhé. Ông Lương, ông chỉ được cứu một người thôi. Hai câu này, ông chọn ai đây? Câu chuyện này hơi xến sẩm thật. Nhưng tôi thấy mình sắp xong nhiệm vụ rồi, về nhà được rồi. Về nhà nào? Tên bắt cóc cho Lương Hạc Sinh một tiếng suy nghĩ. Một tiếng sau, tên bắt cóc quay lại. Hắn sai người lôi Lương Gia Vận đi, để lại tôi đến kẻ bị bỏ rơi, không ai chọn. Họ nhét tôi lên một chiếc xe. Trên xe, tôi thấy Trình Dương. Trình Dương thông minh hơn tôi tưởng. Cậu ấy biết rồi, tôi chính là Trịnh Hợp Hoan. Cậu ấy nghĩ tôi có sức mạnh bí ẩn giúp chân cậu ấy lành lại, nên muốn nghiên cứu tôi. Trên một hòn đảo hoang, tôi bị đưa vào một viện nghiên cứu tư nhân kiểu nhà tù. Trình Dương ra lệnh cho đám nghiên cứu viên kiểm tra cơ thể tôi, toàn diện từ Anh đến Si. Kết quả cho thấy, cơ thể tôi chẳng có gì bất thường. Trình Dương cầm tờ kết quả in thin thít. Rồi cậu ấy lại cười phá lên. Thứ tạo ra phép màu, đâu dễ bị phát hiện thấy được. Nghiên cứu tiếp đi, giữ mạng sống là được. Còn lại tụi mày muốn làm gì thì làm. Thứ cậu ấy quan tâm vẫn chỉ là đôi chân của mình thôi. Hệ thống, cảnh báo ký chủ. Chỉ số tình cảm của Lương Hạc Sinh vượt mốc 85%. Chúc mừng ký chủ. Cố lên nữa nhé. Sau khi tôi rời xa anh ta, niềm nhớ nhung trong lòng anh ta bắt đầu nhen nhóm, rồi bùng lên dữ dội. Giờ chắc Lương Hạc Sinh đã nhận ra rồi. Và hắn đang dốc mọi nguồn lực để tìm tôi khắp nơi. Với khả năng của anh ta, tìm ra chỗ này chỉ là vấn đề thời gian. Trình Dương chắc cũng biết, nhưng cậu ấy chẳng quan tâm. Đã liều lĩnh dốc toàn lực rồi. Tôi bị giam trên bàn nghiên cứu lạnh lẽo. Người đẩy ông lớn ông nhỏ. Đám nghiên cứu viên lúc thì lấy gì đó từ tôi, khi thì tóc, khi thì máu, lúc lại là da với thịt. Tôi chẳng biết bao lâu đã trôi qua. Tính ra chắc chỉ 4-5 ngày. Nhưng tôi thấy như 4-5 năm dài dằng dặc. Hệ thống, cảnh báo ký chủ. Chỉ số tình cảm của Lương Hạc Sinh vượt mốc 93%. Chúc mừng ký chủ. Cố lên nữa nha. Chiều tối ngày nhận thông báo ấy, Trình Dương cuối cùng không nhịn nổi, đến gặp tôi. Trình Dương bước tới gần. Sao cô lại thảm hại thế này? Cậu cuối cùng cũng chịu thừa nhận rồi. Tôi thừa nhận rồi đấy. Tôi chính là Trịnh Hợp Hoan. Và tôi nói thẳng luôn cho cậu biết. Phép màu giúp cậu đứng lên được. Đúng là do tôi mang đến thật. Ôi Hợp Hoan, cho tôi gọi điện cho Lương Hạc Sinh đi. Được, nhưng tôi phải đứng đây nhìn cô gọi. Khoảnh khắc điện thoại kết nối, bên kia vang lên một tiếng động lớn. Hình như Lương Hạc Sinh làm đổ thứ gì đó. Là Diệp Tử hả? Là tôi, Hạc Sinh. Thật ra tên tôi là Diệp Tử. Diệp Tử cho anh từ đó. Hạc Sinh, tôi vẫn luôn nợ anh một lời cảm ơn. Quýt tôi mà nói, anh chính là người cứu rỗi tôi. Lương Hạc Sinh, tôi yêu anh. Thật ra cuộc gọi này cũng chẳng cần thiết lắm đâu. Quýt tốc độ hiện tại, chẳng đến 3 ngày là tôi xong nhiệm vụ rồi. Nhưng tôi không chờ nổi nữa. Nhiệm vụ ở thế giới này làm tôi mệt tim mệt phổi quá rồi. Hệ thống, cảnh báo ký chủ. Chỉ số tình cảm của Lương Hạc Sinh vượt mốc 95%.
Hệ thống, cảnh báo ký chủ. Chỉ số tình cảm của Lương Hạc Sinh vượt mốc 99%. Chúc mừng ký chủ. Thắng lợi đã trong tầm tay. Cậu còn đợi gì nữa? Cậu chẳng phải rất muốn đứng lên lại sao? Tôi là người hơi thủ dai. Cậu nhốt tôi hành hạ lâu thế. Tôi phải trả đũa lại chút chứ. Hợp hoan, cô ra điều kiện đi. Chỉ cần cô giúp tôi sẽ đáp ứng bất cứ yêu cầu nào của cô. Điểm từ việc chinh phục Lương Hạc Sinh. Ngoài mở cổng thời không thì... Còn dư không? Ví dụ như giúp Trình Dương đứng lên lại chẳng hạn. 1 phút nữa thôi. Hệ thống, cảnh báo ký chủ. Chỉ số tình cảm của Lương Hạc Sinh đạt mốc 100%. Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ chinh phục. Tôi ngẩng lên nhìn Trình Dương. Bảo cậu ta quỳ xuống cầu xin tôi. Khi cậu ta quỳ trước mặt tôi với tư thế kỳ quặc, tôi thấy thoải mái trong lòng ghê. Chừng nửa tiếng sau, tôi bảo hệ thống cho cậu ta đứng lên lại, cảm nhận được đau đầu gối. Cậu ta mừng rỡ khôn xiết. Cậu ta như đứa trẻ mới học đi, lon ton khắp phòng nghiên cứu. Nhân lúc cậu ta đi tìm bác sĩ kiểm tra, tôi vội bảo hệ thống giúp tôi rời nhiệm vụ ngay. Hệ thống, nhận yêu cầu từ ký chủ. Rời nhiệm vụ, đếm ngược thời gian bắt đầu, 19, 8. Rời nhiệm vụ. Đếm ngược, 19, 8. Rồi tôi thấy Trình Dương ngã nhào xuống đất cái rầm. Ánh mắt cuối cùng cậu ta nhìn tôi đầy tuyệt vọng. Nhưng tất cả chuyện này chẳng còn liên quan gì đến tôi nữa.